Quay video đẹp hơn với cái filter này. Đây là filter của KNF Concept, một chiếc VND filter 2 trong 1. Dành cho bạn nào lần đầu nghe tới ND Filter thì ND Filter nó đóng vai trò như một cái kính râm giúp giảm cái lượng ánh sáng đi vào bên trong máy ảnh. Có một quy tắc kinh điển trong giới làm phim, đó chính là đặt tốc độ màn trập gấp đôi tốc độ khung hình. Ví dụ mình quay 50 fps thì mình sẽ đặt tốc độ màn trập là 1/100. Người ta gọi nó là quy tắc 180 độ, giúp tạo ra chuyển động mờ tự nhiên, hay còn gọi là motion blur. Tuân thủ theo quy tắc này sẽ giúp cho những chuyển động trong video nó sẽ giống với những gì mà mắt người cảm nhận ngoài đời thực. Nhưng khi quay ban ngày ở ngoài trời, nếu như giữ khẩu độ lớn và tốc độ màn trập thấp thì sẽ làm cho video của mình bị cháy sáng. Và đây là lý do mình cần phải có ND Filter. Có nhiều loại ND Filter ở trên thị trường. Còn đây là cái loại mà mình đang sử dụng. Một bộ filter của Nisi với nhiều loại filter có thể xếp chồng lên nhau. Mình mua cả bộ vậy thôi chứ cuối cùng mình cũng chỉ xài có hai loại là Black Mist Filter 1/4 và VND Filter. Rồi mình thấy cứ chồng filter vậy nó cũng phiền. Nên là mình đã có một thời gian thử sử dụng filter 3 trong 1 của Case. Đây cũng chính là cái filter mà mình đã sử dụng trong cả chuyến đi Nhật Bản cùng với chiếc Sigma 16300. Mình từng nghĩ cái chiếc filter này có thể thay thế cái bộ Nisi cồng kềnh của mình. Nhưng mà không. Quay trở lại với chiếc filter của KNF Concept X-Series. Với đâu đó khoảng hơn 2 triệu đồng thì mình có được một chiếc filter 2 trong 1. Vừa cho khả năng giảm ánh sáng từ 1 đến 5 stop, vừa có được hiệu ứng Black Mist 1/4. Với hiệu ứng này thì trong những cái thước phim của mình nó sẽ điện ảnh hơn. Giờ thì xem POV mình quay bằng Nikon Z50 Mark II nha. Gắn cái filter KNF này lên. Rồi. Mình sẽ quay 4K 50 fps và H265 10 bit. Về màu sắc thì mình sử dụng màu giả lập trên máy. Lần này mình sẽ test thử cái bộ màu mới của mình. Và tất nhiên là hôm nay chỉ quay tay thôi nha, không gimbal. Làm thử một cú nè. Bấm thử vậy thôi. Giờ thì kiếm cái khác quay nè. Ở cái hành lang này mình nghĩ giữ nguyên khung hình cũng được rồi. Nhưng mà cái chú kia chu mông hết đẹp rồi. Đã là video thì phải có chuyển động đúng không? Một là vật thể trong khung hình chuyển động, hai là góc máy chuyển động. Còn mình là làm màu thôi. Nếu chuyển động thì mình cố gắng chuyển động cùng một hướng là từ trái sang phải cho có sự đồng nhất giữa các cảnh quay. Đã quay tay mà còn xài cái máy không có chống rung nữa thì chắc chắn là những cái shot quay của mình nó rung bần bật luôn. Nhưng thực tế thì mình chỉ cần lấy 2 đến 3 giây đẹp là được. Mình thích những cái video có nhiều cảnh hơn, nên thay vì quay một góc dài lê thê thì mình sẽ cố gắng đổi nhiều góc, quay đủ toàn trung cận chẳng hạn. Quay cái bánh xe nè. Ở cái ngôi nhà này thì mình cũng quay một cái góc rộng bên ngoài. Rồi lại quay một góc gần hơn một xíu. Giờ thì quay cận những bông hoa. Đứng gần qua nó lấy đến phía sau không ha. Rồi. Mùa này Đà Lạt hoa đẹp lắm mấy bạn. Tranh thủ đi, không hoa tàn mất. Quay cái này xong mấy bạn biết mình làm gì tiếp không? Lên kiếm một bài nhạc rồi kéo thả vô chứ làm sao. Bây giờ đang quay trong nhà mà mình cũng gắn ND Filter nè. Nói chung chỉ cần có đèn đủ sáng là được. Mình nghĩ là sẽ có bạn quan tâm tới chất lượng của chiếc filter KNF này so với những chiếc filter khác. Thôi thì bây giờ mình có cái gì mình so sánh cái đó đi ha. Mình sẽ gắn từng loại filter mà mình có để xem nó khác nhau như thế nào ha.
Tất cả đều là variable ND filter, cho nên là đều có thể điều chỉnh cái lượng ánh sáng đi vào bên trong máy ảnh. Bây giờ nếu mình che tên đi thì các bạn có đoán được là nó đang quay với filter nào không? Hai cái trên thì không chắc, chứ cái dưới thì cứ mạnh dạn đoán là của case nha. Nó tối góc thấy rõ luôn mà. Ở cùng cái góc này thì mình sẽ thấy rõ cái sự khác biệt giữa Nisi và phần còn lại. KNF Concept thì nó ám cái màu vàng ấm, còn case thì nó ám cái màu gì tôi cũng không biết nữa. Việc mà ám màu này màu kia nó không quan trọng quá đối với mình, bởi vì đôi khi mình còn cố tình chỉnh white balance để cho những cái shot quay của mình nó trông ấm hơn. Nhưng mà ám màu này có lẽ sẽ là vấn đề với những bạn nào mà làm việc theo nhóm, khi mà cần đồng màu giữa các máy với nhau. Mình đã tìm được cái filter hợp gu rồi đó. Còn các bạn thì sao? Để quay video đẹp thì không thể nào thiếu ND filter được đâu. Mình sẽ để cái đường link phía dưới cho các bạn tìm hiểu thêm nha. Cảm ơn các bạn đã xem video này.